solo mấy máy chiến của anh ạ. Trống rất hèn nhưng máy rất gấu anh em ạ. Cho hai đánh nhau chán thôi, đừng bảo bỏ chạy nha. Quánh nó đi, quánh nó đi, nó đang bị mắc đầu rồi, đánh đi, đánh đi, đánh đi, mắc đầu rồi, đánh đi, nhổ nó đi, kéo nó vào. Mẹ quánh vào mẹ nó đi, sửa đéo đi, quánh đi. Tuổi gì? Con máy này là máy Lào anh em nhá. Mình đang đánh ở đất Lào rồi. Quánh nó đi, quánh, quánh, quánh. Chân nó bị mắc vào lưới rồi, quánh nó đi. Ai thích con máy này mình sẽ dương bắt cho nhá. Trống khả năng là chạy rồi, trống không đánh. Máy này là máy Lào, đây là vùng đất biên giới Lào rồi. Thử xem độ lì của mày nữa, dương lồng bắt. Đánh. Đúng rồi. Rồi sẽ dương lồng để bắt anh em ạ. Đánh nhau hiệp này hiệp 2 rồi, hiệp đầu tiên là cũng khá là lâu rồi. Hiệp đầu tiên đánh chắc là tầm 10 phút gì đấy. Mình không cầm máy quay, hiện nay cầm máy quay, quay tí. Mũi đốt. Đi ra dần. Đánh. Đánh nó, đánh nó.
trống của mình đấy, nhưng mà trống rừng kém quá, mái đánh nhau hôm nay mà trống. Rồi Thích anh sẽ cho mày về đội của anh, mày cứ đánh đi. Rồi. Người sang gần nó lại sang cái cạnh em. Rồi ok, yên lòng mình bắt này nhá, đang ở biên giới Lào.